Bên này review Zippo Kha cho mấy anh em YouTube coi. Đây là kỷ niệm Zippo, thành lập Zippo. Ý tưởng là dù gió cỡ nào cũng không tắt, cho nên mới ý tưởng này. Có một cái móc gắn chìa khóa, giờ một cái hộp quẹt Zippo. Mỗi ngày ra một clip, chưa qua sử dụng, mới zin. Anh em thấy hay chia sẻ, like clip, subscribe kênh. Chào mọi người.